con chuột, con chuột, con chuột. Con gà tây, con gà tây. Con bọ ngựa, con bọ ngựa. Con ve, con ve. Con sâu. Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu và khám phá các loại động vật tiếp nhé. Đàn vịt, đàn vịt. Con rùa, con rùa. Con tê giác, con tê giác, con tê giác. Con hồng hạc, con hồng hạc, con hồng hạc. That's the hippo in the water. Con bướm, con bướm. Con rắn, con rắn, con rắn. Con nhện, con nhện, con nhện. Con ong, con ong, con ong. Con khỉ, con khỉ, con khỉ. Con kỳ nhông, con kỳ nhông. Con lợn rừng, con lợn rừng, con lợn rừng. Con lợn đang phi, con lợn đang phi. Con ngỗng, con ngỗng, con ngỗng. Con sóc, con sóc, con sóc. Con chuồn chuồn, con chuồn chuồn, con chuồn chuồn.